You want to get up and walk a little bit to restore blood circulation. Mà cái vị đứng dậy đi nhiều một tí đi cho nó bớt đau chực. Getting cold, so please pay attention to make sure that your legs are warm when you meditate. Trời nó lạnh rồi. It's the other way around. Quý vị để ý đi bộ gì đó, ngồi thiền chân phải ấm một tí. It's very careful. Be careful not to make sure your legs are warm. Ngồi thiền nhớ để ý cái chân nó phải ấm. To avoid arthritis in the future, để tránh bị phong thấp. Okay. Also, we also have some children's meditation classes on Saturday morning as well. Nhất là có cái lớp thiền cho mấy em buổi sáng thứ bảy. It's a very good thing for them to do. Ngồi thiền rất là tốt. Not only do they learn some meditation skills, cái học thiền không, but they also are learn to connect, to relate with the other children. So they're acquiring social skills as well. Con nít không phải riêng tới học thiền không, mà còn có cơ hội để mà giao tế với những em bé khác. And that's a very important thing, especially the Asian culture doesn't emphasize enough that. The Caucasian Western culture is much more advanced than Asian culture as far as interpersonal relationships. They develop at a very, very early age. Cái văn hóa người Á Châu mình yếu về cái sự giao tế, huấn luyện giao tế. Còn cái người Tây phương người ta chú trọng cái đó. And the success in the future, a large part of success in the future has a lot more to do with how you're able to relate to others than technical skills. Tại vì trong tương lai, cái sự thành công trong cuộc đời của chúng ta đó, nó tùy thuộc hơn về cái kinh nghiệm giao tế, chứ không phải hơn là cái tài kỹ thuật của mình. Okay. All right. So it's very good for children just to, we make an effort to spend time with your children. So to babysit them for you, as well as to teach them the right habits. Chúng tôi bỏ thời giờ để mà giúp đỡ con cháu cái việc giống như là giúp học những cái kỹ thuật tốt, cái sự hiểu biết tốt. Actually, it's very good. I'm very pleased that you bring your children to the temple, to places like this. Thiệt ra thầy rất mừng khi quý vị đem con cháu quý vị tới chùa, because this environment has a positive energy. Cái môi trường chúng tôi đó là có cái khí lực rất là tốt thiện. Okay. People in this temple, I'm proud to say that most of us are here with good intentions, with non-seeking. Chùa chúng tôi đặc biệt là không có tham. Okay. I'm very proud of the fact that my monks and nuns are not after anything from you, not after your money, not after your adoration. They're barely surviving with our training program. So the last thing they are worried about is your attention. Thiệt ra sự thật là những cái người tu sĩ của chùa chúng tôi đó, họ cái lo chuyện sống còn thôi, tại cái chương trình huấn luyện chúng tôi nó gắt gao lắm. Our training program is very, very tough. It doesn't look like that on the surface. Trên cái bề ngoài đó không có lộ cái đó ra. But như sự thật đó, cái chương trình chúng tôi gắt gao lắm. For them it's a matter of survival. Tội lắm. Họ chỉ sống sót để mong được sống sót thôi. Many of them did not make it, and they were rejected very, very early already. Những cái người không đủ căn cơ đó là bị sa thải ngay lập tức, ngay lúc đầu rồi.
So uncommon for us to reject. Our rejection rate is pretty high in the early stages. Những người mới vào đó, thường bị sa thải rất là lẹ. Okay, so once they survive, after a few years, they know it's a matter of survival. So their survival depends on not being distracted by you. Nên cái sự sống còn của họ là do nó tùy thuộc vào cái họ không bị cái vị ảnh hưởng. Okay, that's part of the training. Okay, we take care of all their needs so that they only concentrate on surviving the training program. Chúng tôi lo lắng hết tất cả cái nhu cầu của họ để họ đủ sức, đủ thời giờ để mà sống sót cái chương trình huấn luyện này. It's very tough. Our program is much one of the toughest, I assure you, that I know of. Chương trình tôi gắt cao, dễ sợ lắm mà. Okay. Anyway, so for you to bring your children to an environment like this is very good exposure for them. Nên quý vị đem con cái quý vị tới chùa một cái môi trường như vậy rất là tốt cho họ. Okay. They come in contact with people who are really decent. Tới gặp những người tốt, because the mindset I train my students is that the community service. They're creating blessings in order for themselves by helping others. Okay, học trò của thầy họ tạo phước bằng cách giúp người khác. Okay, so that's why the spirit and the energy is very positive. Thành ra cái tinh thần và cái khí lực nó cái năng lực nó rất là tốt thiện. Okay, it's nothing negative, they're not scheming, I assure you. If they scheme, they won't survive. Thầy biết học trò thầy không có mưu toan gì hết đó. Họ mưu toan là chết. Okay, it's not possible for them to survive if they scheming against you. Họ không thể nào sống sót được nếu như mà họ cứ mưu toan với cái việc. And I ask all of you trainees, look at the people who are rejected very early because they don't fit in to our profile. Những cái người mà bị sa thải là những người không có cái căn cơ để mà qua cái chương trình huấn luyện chúng tôi. Okay, we create the group of people who are intent on helping others. Học trò chúng tôi đó là những người để phục vụ người khác. Okay, not themselves, không phải phục vụ cho mình. The people who anyway, so I like, and your the children are exposed to such good energy that it really has a profound influence on them the rest of their lives. Tại vì con cháu quý vị tới gặp cái môi trường như vậy nó có ảnh hưởng, nó có một cái ảnh hưởng rất là lâu dài cho cuộc đời của nó luôn nữa. Yeah. You see, I grew up and my environment is never been a positive. Thầy trong cái môi trường thầy sẽ lớn lên đó, nó không có được tốt lắm. Okay. Family is screwed up, if you will. Gia đình thầy very bad up here. Yeah. Cái óc này không tốt. So I became very angry and thầy trở thành rất là nóng, very mean. Okay, because my own family members are very mean. Thì thành trong môi trường như vậy trở thành con người rất là hung hăng. Vì gia đình thầy người nào cũng hung hăng vậy sao? Okay, we beat up on each other. Đánh nhau hoài. Okay, gang up on each other. Hội đồng nhau hoài. Okay, so you make a mistake, they would gang up and beat up on you. Gia đình thầy mà quý vị làm sai lầm là họ hội đồng họ quýnh cho mà chết. They rotate. Whoever makes a mistake, ai mà sai lầm bị quýnh ngay lập tức, bị hành hung ngay lập tức. Okay. So naturally I became very mean, very selfish.
thành bộ như thành trở thành lúc mình trong môi trường như vậy, tự động con người nó của thầy trở thành nó rất là ác. And now you see the children. I see how the children are exposed to good energy in the temple. Yeah, affects them a very, very good way. I noticed that. Người ta để ý trong môi trường như vậy con nít nó có ảnh hưởng rất là tốt. I noticed in some of my children who've been here for years how they evolved. Và để ý những đứa con nít nó tới chùa thường xuyên đó, nhiều năm rồi nó thay đổi trở thành nó tốt hơn. Much better children. So I encourage you to let them go and then mix with the other and let them swim and then okay. Don't be protective. Let them interact with the others. Okay. Thằng đem con cháu tới chùa này thì khuyên cái vị thả lỏng tới nó để nó tới nó tham nhiệm cái lớp cho con nít. Okay. Để nó tập. Yeah. They need to rebalance themselves from your confused energy. Cái bản tính cái vị cũng hơi hung hăng tí, thành ra tốt cho con nít nó settle lại. Okay. All right. Today I was introduced this very short video of one of my students. Một học trò thầy giới thiệu cái video này. It's very, very short. Only 1 minute and 29 seconds. 1 phút 29 giây thôi. It's kind of interesting. So I thought I would share it with you. Lulu is back from her travels again. This, if you can notice right away, and this video taken in the hallway here, and you see it's very, very clean. Như vậy thì thấy cái chỗ nó sạch sẽ. Can you guess which country this is? Cái vị để ý có thể đoán được cái quốc gia này ở đâu? Can you guess? Japan. Excellent. Good guess. Japan is very, very clean country. Cái xứ nước gì đó, nước Nhật Bản rất là sạch. Look at how clean, how tidy everything is, orderly. Cái vị cái chỗ này rất là sạch sẽ, rất là gì đó, orderly. What's orderly in Vietnamese? Trật tự, có trật tự. Okay. What's another country besides Japan that's like this? Một quốc gia nào khác mà nó như vậy? Yes, Sarah. Korea? Oh, good guess. Đà Hàn như vậy. They're very similar cultures, by the way. The Japanese probably a little bit more eccentric than the Koreans. Nhật Bản với Đà Hàn giống tương tự nhau. Okay, so let's continue this. Okay. You notice there's a dog hole here. Quý vị thấy, this is each room here. Mỗi phòng nó có một cái lỗ cho chó đi vô đi ra. Okay, we call it a dog hole in the country. I don't know what they call it in Korea. Không biết bên Đà Hàn gọi là gì. We don't know. Okay. South Korean prison. In case you can't hear it. Okay. So get the red nose down. Sorry. This is a free video, so we have to bear with the commercials. Long story short, it gave me a massive upgrade. So these students are isolated for 24 hours. Okay. They are imprisoned themselves. Họ tự nhốt họ 24 tiếng đồng hồ. This is voluntary self-imprisonment. This lady is 28 years old. He says,
Amazingly, I feel so much freer in this this prison. They all even wear prison clothing, như mặc đồ tù nhân luôn nữa. Put the microphone from the desktop. Microphone. Yeah. Thank you. South Koreans, in case you didn't hear, they work over 2,000 hours a day, a year. Is a day, a year? Oh, well, you get the idea. Okay, and it ranks number 3 in the longest hours, professional hours in the whole world. Okay, dạng thứ 3 về cái thời gian làm việc. They work twice as long as here as us in the US. Họ làm việc gấp đôi cái thời giờ bên này. Okay. Look at these people, all young people. So this lady founded this, probably some kind of Buddhist or Hindu, I don't know. Không biết là Phật giáo hay là Ấn Độ giáo. But you can tell by the palms together, namaste, something like that. Như là chắp tay lại. We're not horribly worried about Buddhists and non-Buddhists as long as it's good for people. Okay? Part of the inspiration for the monk prison came from her husband. Okay, look at these people. I don't know why they keep on bowing. That's really, really strange. These people are not normal, you can tell. Quý vị để ý không? Modern day people bowing, that's very, very anti-individuals. You know, bowing is reduces the ego. Quý vị biết không? Cái này lạ lắm, mà tại vì cái thời đại này mà cái mình chú trọng cái chủ nghĩa cá nhân á, mà mình dạy mà lại như vậy á, là bớt cái bản tính, cái bản ngã mình. The practice of bowing, okay, reduces the ego, okay, minimizes the ego. Mình lại như vậy đó. That's why when I first started, I hated bowing. I refused to bow. Lúc thầy bắt đầu mà chương trình huấn luyện của thầy đó, ở sư phụ thầy, my master training program requires us to bow like 2 hours a day. I refused. Unless I was punished, I refused to bow. I found ways to skip bowing. Okay. Chương trình huấn luyện của chúng tôi đó là lạy, mà thầy cứ tìm cách mà trốn hoặc là gạt. Once I bow, one bow and the last 2 hours. So. Thường buổi sáng, you know, when the boss, when my supervisor monk is not in town, he says, "You bow, okay?" I said, "Yes, sir." And I bow. I said one bow, and I slept for the 2 hours and got up. Lúc trước mà người huấn luyện của thầy, ông sư đó mà không có trong chùa đó, ông ra ngoài đi xa đó, thầy cứ mỗi lần lại một cái là 2 tiếng đồng hồ, ngủ 2 tiếng luôn. Okay. So anyway, so bowing is really very good for reducing the ego. Thành cái lạy cái hay lắm, đặc biệt lắm. Nó bớt cái bản ngã mình. That's why the people who are very egotistical hate bowing. Thành những cái người mà bản ngã rất là lớn đó, rất là ghét lại. Okay, and I don't know how they got these young people to bow. That's very, very weird. Maybe the Koreans, South Koreans are like that, are not very egocentric, or what? Sarah, you can help us. Huh? Young, huh? Just generally, you don't have to be a Buddhist, but I've seen people bowing just for, even for exercise reason, to make it healthy. Bên cái văn hóa người Đại Hàn đó là họ lạy nhiều lắm, tại vì họ không phải riêng là Phật giáo không, mà họ lạy tại vì thể dục thể thao. It is true. Bowing is very, very one of the better exercises that you can have. Sự thật là cái lạy đó là một cái phương pháp mà thể dục rất là hữu hiệu cho chúng ta. Lạy người nó khỏe chứ sợ.
it improves your health with your stamina when you bow. And so the Korean is, you know, the Korean culture has these built-in things that very, very, very good for them. Thì cái văn hóa người Đà Hàn nó đặc biệt cái sợ nó có những cái phong tục nó rất là có hữu hiệu, very good for them. Okay, so now they bow, they are bowing here, and they work, by the way, 100 hours per week. Họ làm việc á 100 tiếng một tuần. That's murder. That's too much. 100 tiếng, that's basically you work. You have nothing else. Mình có nghĩa là cái việc làm việc thôi. Because it takes time for you to prepare to work, and then after work it takes time for you to wind down. So basically you have nothing left. Trước khi làm việc mình phải chuẩn bị làm việc xong 100 tiếng một tuần rồi cái việc bỏ thời giờ để mà thư thả lại. Ta nói đại khái cả tuần cái việc là không có làm ăn gì, chỉ làm việc thôi. Cả đời chỉ làm việc. So they work like this. And they even have dog tags. Notice that. Còn có cái tên nữa luôn nữa. It's so demeaning to me. I mean, wearing something like that. Oh my God. The South Koreans, it's too much for me. So he says. So this lady here says. They return to life, to the daily life, but they changed. Since last July, the South Korean government has cut working hours to 52 in a week, but the policy has drawn criticism that says it's standard. And so the South Korean government even officially reduced the work hours to 52 hours a week, which is still a lot. Okay. And but it's not quite enforced. So these young people, that's what they do. Quý vị thấy không? Cái đời như vậy. They work all their lives. Nên cái phong tục người ta làm việc như vậy. Okay. So they walk into this program here, maybe 15 of them. What did they do first thing? Họ làm cái gì chương trình đó sao? Họ vào cái chương trình để làm cái gì? First thing they do is what? Okay. They give up their Samsungs. Okay. Họ phải dâng hiến cái máy tay của họ. Okay. I think they got to keep the iPhone. Because iPhone people have much better self-control. Thầy tin rằng mấy cái người mà giữ cái máy iPhone có cái tự chủ hơn mấy người Samsung tí. Okay. So they gave up the cell phones because what does it mean? Bỏ cái máy tay để làm gì? Nghĩa là sao? What does it tell you? Quý vị thấy người ta làm. First thing it is they put in themselves in a room here, arrange themselves, and they submit their cell phone. Họ được cho cái phòng, xong rồi họ đầu tiên là họ phải gửi cái máy tay lại. What does it mean? What does it tell you? Nghĩa là sao? Yes, sir. That's right. And the cell phone to the South Koreans are a constant source of disturbances. Yes? Có nghĩa là cái máy điện thoại quý vị là cái nguồn gốc của cái sự tán loạn của tâm. Okay? See, I was meditating. Look, I have text messages. And tưng. How can I concentrate? Như thế, lúc mà thầy đang ngồi thiền, quý vị họ gửi text cho thầy. Look at this. Okay. Maybe I should give up my iPhone as well. Chắc thầy phải bỏ cái iPhone thầy luôn nữa. Okay? It's nuts. This is our lifestyle. Quý vị thấy cuộc sống mình nó như vậy đó. We allow ourselves to be bombarded by disruptions constantly. Quý vị thấy mình cứ để cái cuộc sống của mình để cho người ta có thể náo động chúng ta hoài.
Okay, so these people, this is a real indicator right there that the first thing that in order for you to learn to deal with stress in your life, nên có nghĩa là cái việc đầu tiên quý vị muốn phải cần học là để đối phó với cái sự căng thẳng trong cuộc đời quý vị, căng thẳng tinh thần trong cuộc đời quý vị, is what? Is reduce exposure, là phải bớt cái sự tiếp xúc với ngoại cảnh. Reduce exposure to external stimuli, and in particular, the cell phone is a big culprit. Nên quý vị thấy cái máy tay của máy điện thoại tay chúng ta đó là một cái nguồn gốc rất là lớn cho cái sự căng thẳng tinh thần quý vị. It's a source, a big source of your stress, the stress in our lives. Okay. And several years ago, when I first started teaching, I refused to have a cell phone because it cost $40 a month. That's too much for me. 7 năm trước khi thầy bắt đầu dạy, thầy nhất định không có cái máy tay nào, tại vì nó tốn $40 một tháng. Thầy nói nghe là mắc tiền quá. In addition to buying a cell phone, $40 a month, that's too much overhead. Hồi đó $40 một tháng là mắc quá. Okay. Không có cái chịu trả mỗi tháng. Okay. And now I use my cell phone more than even my computers. Thì bây giờ thầy xài cái máy tay này còn nhiều hơn là cái máy điện toán thầy nữa. You know, when I don't have a cell phone, I panic. This is the stress in my life. Cuộc đời thầy bây giờ như vậy. Cái máy này mà không có bên cạnh cái thân thầy là bỗng nhiên thấy người thiếu thốn và sợ, là không biết có ai cần. Because now people call me from all over. This man here last week is from China, whatever, airport somewhere in China on the way to Thailand and so forth. Tuần trước là có cái ông đó từ bên phi trường bên Đại Lục đang bay về Thái Lan, Bangkok, Thái Lan, gọi thầy nên nói chuyện. Okay, was like 9 plus past 9 o'clock at night. 9 giờ tối. Okay, so now there's no more rest time, if you will. Nên như vậy có nghĩa là chúng ta không có thời giờ để mà nghỉ nữa. Alright, so modern society, the stress level is only increasing more and more. Cái sự căng thẳng trong cuộc đời chúng ta đó, cái xã hội văn minh càng ngày càng văn minh chừng nào đó, thì căng thẳng càng ngày nó càng tăng trưởng chừng đấy. Okay. The stress level increases. It doesn't decrease at all for us. Những cái sự căng thẳng tinh thần càng ngày nó càng tăng trưởng, nó không có bớt. Yes or no? It happens to me. Every year I find my stress level becoming higher and higher, to the point my students said, "Master, you changed. How come you don't have you're so short tempered and so forth?" Học trò thầy nó than, bây giờ thầy đụng cái thầy xì nẹt. Okay. All right. So yes. So Master, I just read some background information about that video. In Korean. Yeah. Oh, okay. You have some background information in Korean. Có nhiều cái chi tiết thêm về cái video này bên Đà Hàn. What? The conveniences of cell phone, the necessity of having a cell phone right here. Chứng minh cái việc thêm mình cần cái cell phone. Okay. Yes. Is it Samsung or iPhone? iPhone, yeah, of course. First. Yeah. So what happened was, this person was actually an attorney, and he worked for office of inspectors for, what is it? Inspector of General Office. Đây là một người luật sư. Cái bà này, the lady, right, is an attorney. Yes. Actually, they're showing husband and wife. Cặp vợ chồng. So this person worked for like 100 hours per week. Làm việc 100 giờ. Yes. That repeated for several months. Mấy tháng trời.
And He started to felt tremendous stress. bắt đầu căng thẳng quá. So this person was staying alone at night. One day he was alone at night. Which person are we talking The about? person who established Oh, prison, the husband of the lawyer. the lawyer person. The lawyer person, cái người luật sư mà làm cái chương trình này đó. 100. Couldn't identify if his husband or wife, whoever Yeah. were the attorney. But this person was under tremendous stress. One night, he was staying alone and working, and then he started to have a stomach pain from bleeding ulcer. Đang làm 100 giờ một tuần, xong bỗng nhiên bị ung thư ruột, ung thư bao tử, chảy máu ra. So he was thinking, am I dying with this condition? If I die, what happened to my life? Bạn làm suy nghĩ tới ý nghĩa cuộc đời, sống chết bị chết nghĩa là sao? And then next morning you wake up, he has to repeat the same thing again. Ngày hôm sau thức dậy phải làm việc, bắt đầu làm việc lại. So he wished he was in a prison, a solitary room for a week. Hắn ao ước được ở trong tù, bị nhao nhốt trong tù một mình một tuần. So that's how he started this place in the end. Vì vậy mấy ý kiến tạo cái chương trình như vậy đó. Okay. Anyone ever work for 100 hours a week? Có ai làm việc 100 tiếng đồng hồ một tuần chưa? Anyone ever raise your hand, please? Ever work 100 hours a week? Có ai làm việc 100 tiếng tuần chưa? How long? A year? That would kill you. Ông này có người in our audience, there's a person who worked for 100 hours a week for a year. You know, he's very tough. Normally it would kill you. It destroys, the stress destroys your body. Cái căng thẳng tinh thần á, nó tai hại cho cơ thể quý vị dễ sợ lắm. Okay. I remember I used to work 100 hours a week for years. Tại trước thầy làm việc cả 100 tiếng đồng hồ một tuần, nhiều năm lắm. And oh no, yeah, the boy is saying hello to me, unsustainable, không thể nào làm được như vậy. And your bodily functions are really handicapped. Những cái cơ thể của chúng ta chịu không nổi. The stress is way too much. Okay. Physically, you aren't able to do a lot of things. Cơ thể quý vị nó không chịu đựng không nổi. Okay. And not only physically, but the mind at 100 hours per week, your mind is always thinking work. 100 tiếng đồng hồ một tuần như vậy là khi nào cái tâm óc quý vị cũng suy nghĩ tới chuyện làm việc. It's not healthy lifestyle. Okay, you have no time for anyone. Không có thì giờ cho ai hết đó, chỉ cho sống còn thôi. Okay, so the society we live in is getting the point where it's a matter of survival. Thành ra cái xã hội chúng ta như vậy đó, bây giờ nó áp lực nó quá lớn này. The pressure is way too much for us. Okay, the pressure to perform. So you know the one thing that is inescapable is we get stressed out because it's a matter of survival. Quý vị biết không? Cái căng thẳng tinh thần là do sự mình cần cái sống còn của mình. Okay, so unless we learn how to deal with stress, we won't make it. Cái gì thành ra cái gì không học, không biết cách mà đối phó với cái căng thẳng tinh thần, cái vị không thể sống sót được. And I really feel
maybe Mary Jo can give us her professional opinion as well. I really feel that meditation is one of the most effective ways to deal with stress. Thầy tin rằng là cái thiền là một cái phương pháp rất hữu hiệu nhất để mà đối phó với cái căng thẳng tinh thần. The most effective way. Okay, cách mà tốt nhất. Why is that? Tại sao như vậy? It's the only method that allows you to completely disconnect from what's going on in your mind. That's right. She says that's the only method that allows you to completely disconnect what's going on in your mind. Cô nói là, Mary Jo cô nói là cái thiền là cái phương pháp để quý vị gạt bỏ tất cả những cái ưu tư trong óc của quý vị. Okay, that's at a low level, at all levels. Okay, you see how vocal the boy is. Okay, you see, he's stressed out by the external environment already. You see, at his age, he's growing. You say, "Oh my God, I have so many people here now." You know, what happens is the nature of stress is that the mind is overwhelmed. Yes, mình cái bị căng thẳng tinh thần là tại vì cái óc cái bị tâm cái bị nó chịu đựng không được. It cannot handle the overload of external stimuli. Yeah. Thứ nhất, first thing, that's what he's overwhelmed by the stimuli that's being brought in to be processed. Tại vì những cái ngoại cảnh đó, nó đưa những cái dữ kiện vào khiến óc cái vị nó không có thể đủ thì giờ mà giải quyết nữa. Okay, we can't process them. Okay, we overwhelm. Okay, mình chịu đựng không nổi. And moreover, not only are we unable to process all the external stimuli, we also feel incapable of. We have adverse negative reaction to our inability to process them. Cái quan trọng của cái căng thẳng tinh thần là tại vì quý vị từ tạo cái áp lực của mình, tại vì mình thấy mình không đủ sức mà đối phó với nó, thành ra quý vị có cái phản ứng rất là xấu. It's your negative reaction to your inability to process. That's what creates the stress. Tại cái tâm quý vị nó rất là phiền não khi mà không đủ sức mà đối phó nó. You get so afflicted by that. You're negatively affected by that. It's called affliction. Cái phiền não đó là tự tạo lấy. It's self-inflicted. Not from the outside. It's self-inflicted. Remember that. Nhớ như vậy đó. Cái căng thẳng tinh thần là mình tự tạo lấy. Okay? It's not your boss. Your boss has a large part, but 100% of your stress is yourself. You decide to take it personally. You could say that comes from your boss, comes from your wife, your husband, but actually it's you who decide to be deeply afflicted by that. Tại vì quý vị có thể nói là tại vì do ông boss của tôi, ông sếp của tôi, hoặc là tại vì chồng của tôi tạo cái áp lực cho tôi. Thiệt ra họ tạo áp lực thiệt, nhưng mà chính quý vị là cái người mà có phản ứng có một cái phản ứng nó không tốt cho nó. Yes, the pressure is there, of life is there. The explosion of stimuli will continue to increase. Đương nhiên là có cái áp lực rồi, đương nhiên là bên ngoài cảnh nó càng ngày nó càng có ảnh hưởng tai hại cho mình rồi. But that's just life. Đó là is your nature. In Buddhism, it's the nature of your retribution. This is why we live. This is our times. Đây là cái thời gian, cái thời đại mình nó như vậy. Okay. What people don't realize
cái người cũng biết. Okay. What people don't realize is that they accept the fact that it's okay to have a negative reaction to the pressure, external pressure. Cái người ta không hiểu rằng là người ta tự cho phép chúng ta họ coi là tự nhiên, là mình có cái phản ứng, mình tự phiền não, có phản ứng nó không có tốt đối với cái áp lực bên ngoài. Okay, it's a personal choice. Okay, to dwell on the negative reaction on being afflicted. Cái vị tự chọn phiền não đó. You realize that? What people don't realize is that they choose to be afflicted. Người ta không biết rằng cái áp lực đó là mình tự chọn lấy. Okay? Why is that? Because you see, on two different people, the people who are stressed out, the one under the same amount of pressure from the boss. One person cracks up because he or she is more afflicted than the other person. That's all. Trong cùng một cái hãng như vậy, ông boss cũng rất là ác, rất là có tạo nhiều áp lực cho tất cả mọi nhân viên. Mà có người nhân viên ta chịu đựng được, ta bỏ chạy. Có người nhân viên ta vẫn chịu đựng, ta ở lại được. Same thing in my training program, by the way. As soon as they come in our program, you see, I'm very nice and gentle when you're outside. When you come in, they realize the master has true face surfaces is revealed. Bên ngoài thì thầy nhẹ nhàng, vui vẻ quý vị lắm. Vào chương trình huấn luyện làm người xuất gia một cái bộ mặt thầy nó lộ ra ngay lập tức, hoặc khung nó lộ ra ngay lập tức. My mean nature is revealed immediately, and some of them are so scared they run away. They couldn't weasel a way out of it. Những cái người mà yếu là bỏ chạy ngay lập tức. They chose to be stressed out. Okay. To the point they can't handle it. Họ tự chọn bị cái áp lực đó, ảnh hưởng xấu cho áp lực đó. Alright, same thing. So why are we the cruel? Tại sao thầy là ác như vậy? Because at the same time we teach him how to meditate. Mặc dù thầy tạo áp lực như vậy, đồng thời dạy họ phương pháp thiền. Okay. I assure you, are not willing to learn to meditate, develop meditation skills unless you have the need to. Cái vì lý do, oh no, he's kissing girls again. He likes older women, clearly. Oh, it's Thanksgiving. Oh, now it's Thanksgiving, I guess. No, where was I? I got distracted, sorry. So it turns out that this is, I don't mind revealing you my secret of our training program. Thì nhau cái gì biết cái bí mật của chương trình những rồi. We put so much stress on our trainees, tạo rất nhiều áp lực cho họ, so that in order for them to survive, they need to improve their meditation skills, because that's the best way to survive. Okay. Thành ra chương trình chúng tôi như vậy là áp lực nhiều dễ sợ để khiến họ bắt buộc họ phải tiến bộ cái phương pháp thiền. Okay. If your meditation enables you to learn to get rid your mind of negative reactions to external stimuli, that's the first thing that happens when you meditate. Tại cái việc đầu tiên hết khi mà quý vị tu tập thiền là quý vị tập là ngừng có những cái phản ứng xấu cho cái ngoại cảnh, đối với ngoại cảnh. Okay? You shield yourself from external stimuli. Okay? And the reason why our students the meditation skills progress quicker than in the other programs
Lý do chương trình chúng tôi, học trò người xuất gia chúng tôi tiến bộ lại hơn những chương trình khác, because they are under much greater stress from yours truly. Okay, I create so much stress on them. Chương trình chúng tôi, thầy chính cá nhân thầy tạo rất nhiều căng thẳng tinh thần cho họ. Therefore, in order for them to survive, they have to improve. Muốn tiến bộ, muốn sống sót phải tiến bộ. Okay. So anyway, that tells you the extreme training program we have. Nói quý vị biết cái chương trình chúng tôi nó khó như vậy đó. It's very difficult to survive in our program. Chúng tôi khó lắm. But for us to help you overcome your stress level is nowhere near your stress level is nowhere near the stress level I put on my students. Thành thật nói quý vị, cái sự căng thẳng tinh thần quý vị đối với sự căng thẳng tinh thần mà thầy tạo cho học trò của thầy nó không thể nào so sánh được. Okay. So that goes to prove that meditation is necessary for you to survive the stress in this society. Thành chứng minh như quý vị thấy là cái thiền mới có thể giúp quý vị bớt cái sự căng thẳng tinh thần trong cuộc sống của thời đại này thôi. Okay. Questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? I feel that's why I'm very proud of the fact that if you bring me your students, we train them how to meditate. That's a very good preparation for them to confront life down the road. Thành ra học con cái vị mà đem tới chùa chúng tôi sẵn sàng giúp đỡ cho dạy cho tụi nó thiền để giúp đỡ cho nó có một cái khả năng, cái bản lĩnh để mà đối phó với cái sự căng thẳng tinh thần sau này. Okay, alright, that's the best way to deal with stress. That's it. Không có cách nào mà tốt hơn cái này hết á. Alright, questions or comments? All right. So meditation for us, for us adults, meditation allows you to disconnect from external stimuli. Cái thiền nó tự động giúp quý vị bớt tiếp xúc với cái ảnh hưởng từ bên ngoài nó vào. All right. As you develop your meditation skills, you're much better adept at coping with the stress from outside. Và thiệt sự ra không phải chỉ riêng mình ngừng cái sự tiếp xúc thôi, mà mình kiếm cách để mà hiểu cách đối phó với cái áp lực bên ngoài nó hữu hiệu hơn. Meditation not only helps you disconnect, it goes a lot further than that. It helps you more effectively deal with external stress. Okay. Tại vì cái thiền không phải riêng ngừng cái sự tiếp xúc ở bên ngoài, nó giúp quý vị phát triển cái hiểu biết, cái trí huệ để mà đối phó với áp lực bên ngoài. That's why I want to stress again, meditation is a very important part of our daily life. Thành nhấn mạnh lại quý vị nên mỗi ngày nên thiền, tại cái đó nó giúp quý vị biết giữ cái sự thăng bằng trong cuộc đời quý vị. It gives you balance in your life. Okay, it's a necessity and for our modern times. Cái thiền là cái sự cần thiết cho cái cuộc sống văn minh của đời chúng ta. Okay. Any questions? I think you are more impressed by the kids bowing than my advanced topic of stress management. Ngày hôm nay rất tiếc những người trên mạng không thấy được là mấy cái vị ta ngồi có mặt ở đây, mấy chục người có mặt ở đây có vẻ chăm chú nhìn cái mấy đứa con nít nó lại Phật hơn là nó nghe lời thầy giảng. Okay, so be it. Okay, I won't be stressed out by that. Thầy không có phản ứng xấu với cái chuyện này đâu. Okay, so much competition from these cute kids. Mỗi cuối tuần cái bị áp lực mấy đứa con nít nó rất là lớn, nó dễ thương hơn là cái lời giảng của thầy. Much more interesting, much more entertaining to look at them
watch them and then listen to my advanced Dharma talks. Vậy, cạnh tranh quá đi. Okay. All right. Any questions? You have no questions? Thank you for coming. Happy Thanksgiving. And let's go to lunch. Get the message? Today's message? External stress. These thoughts are external stress. It's you who choose to react negatively to. It's just a fact of life. Not you. It's there. Sound to say that you don't have a negative reaction. So there is that's part of the training. Use it as training instead of complaining. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ